Tập 5. Chương 9. Hơi thở gắn kết hai trái tim. Win, nếu tôi chỉ đứng nhìn, cũng không thể khiến Win cảm thấy dễ chịu hơn được. Nhưng nếu để Phát Pha làm những công việc nặng nhọc thế này, Win sẽ còn mệt hơn nữa đó. Tôi không hiểu, nếu tôi chia sẻ công việc với Win, sao có thể khiến Win mệt hơn chứ? Win sẽ thấy mệt mỏi trong lòng, vì không thể chăm sóc Phát Pha như đã hứa. Catherine cảm thấy hơi bất lực vì không thể thay đổi quyết tâm kiên định của Wayo. Những ngày qua, nàng ở trên đảo riêng của Khôn Phai, hầu như không tiếp xúc với bất cứ công việc nặng nhọc nào, sống một cuộc sống tương đối thoải mái chỉ với việc ăn uống và nghỉ ngơi mỗi ngày. Dù điều kiện trên đảo không tiện nghi lắm, nhưng Wayo chăm sóc nàng từng ly từng tí. Bất kể khi nào nàng cần gì, chưa kịp mở miệng thì Wayo đã chủ động hỏi han. Có thể nói, Wayo giống như vệ sĩ riêng của nàng, bảo vệ an toàn cho nàng, cũng như người bạn, luôn đồng hành giúp nàng giải tỏa phiền muộn. Thậm chí như một người hầu thân cận, dành cho nàng sự chăm sóc đặc biệt nhất. Ngay cả Grace mà nàng luôn tin tưởng cũng không thể sánh với sự hy sinh của Wayo. Vì vậy, Catherine vừa cảm kích, lại vừa cảm thấy áy náy vì sự vất vả của Wayo. Nhưng tôi muốn giúp mà. Vậy thì Phát Pha đưa giúp Win cái kẹp quần áo đi. Từ nay tôi muốn tự giặt quần áo, Win chỉ cần dạy tôi cách làm thôi. Không được, Win không thể để đôi tay mềm mại của Phát Pha làm việc nhà đâu. Nếu cứ thế này mãi, tôi sẽ trở thành người không biết làm gì cả mất. Win sẽ làm mọi thứ cho Phát Pha, sẽ là tay chân của Phát Pha. Wayo cười rạng rỡ, chủ động đảm nhận tất cả công việc. Còn Catherine thì dường như đã chịu thỏa hiệp với cô, không cố gắng phản đối nữa. Cuối cùng, nàng công chúa xinh đẹp đành phải cầm kẹp quần áo, giúp treo quần áo lên sợi dây thường được buộc chắc chắn giữa những cái cây. Như thế đó là công việc nặng nhọc duy nhất nàng được phép tham gia. Gió lớn quá. Hôm nay sóng và gió trên biển rất mạnh, nên Khôn Bun Song cũng không thể ra biển được. Tôi nhớ Khôn Bun Song thường ra biển mỗi 3 ngày một lần. Đôi khi sóng và gió không thuận theo ý mình, và thiên nhiên thì không thể nào lường trước được. Vậy là ngày mai Khôn Bun Song sẽ trở lại đảo cùng tin tức mới, phải không? Win chỉ hy vọng lần này sẽ mang đến tin tốt cho Phát Pha. Cũng mong là vậy. Catherine khẽ mỉm cười, sự kỳ vọng của nàng cũng giống như Wayo. Nàng ngước mắt lên, liền bắt gặp ánh mắt nghiêm túc của Wayo đang nhìn mình. Ánh mắt của Wayo không hề che giấu, dường như muốn truyền đạt điều gì đó, không còn giấu giếm cảm xúc như trước nữa. Có lẽ kể từ đêm hôm ấy, khi hai người cùng nằm trên chiếc giường che ngắm sao, mọi thứ đã thay đổi. Một khoảnh khắc nào đó, như một sự tình cờ giữa hai người, khi Catherine quay mặt lại, nàng phát hiện Wayo đang nhìn nàng chứ không phải những ngôi sao sáng trên bầu trời kia. Kết quả là, mũi của nàng vô tình chạm vào mũi Wayo. Khác với lúc học bắn súng trước đó, khi dù đứng gần nhưng vẫn giữ khoảng cách. Lần này, họ lại gần nhau đến mức có thể cảm nhận được rõ ràng từng hơi thở của đối phương, nhưng không ai bước thêm bước nữa. Cả hai dừng lại trong khoảnh khắc ấy, bầu trời đêm và những ngôi sao như là nhân chứng duy nhất. Cuối cùng, Catherine là người phá vỡ không gian thân mật ấm áp nhưng cũng đầy căng thẳng ấy. Một tiếng xin lỗi nhẹ nhàng từ Wayo vang lên, đổi lại nàng sau đó vội vàng đi vào nhà điều chỉnh cảm xúc. May mắn là, Wayo không ngay lập tức đuổi theo, mà cho nàng một chút thời gian riêng tư để giải tỏa những cảm xúc phức tạp chưa bao giờ xuất hiện trong lòng. Tôi, vẫn là nên vào nhà thôi, Catherine vội vàng lùi lại, nhưng quên không nhìn lại phía sau, kết quả là nàng bị trẹo mắt cá chân và mất thăng bằng. May mắn là Wayo luôn phản ứng rất nhanh, vội vàng bước lên phía trước đỡ nàng trước khi nàng ngã xuống đất. Kể từ đêm hôm đó, nàng nhận ra mình không dám nhìn lâu vào mắt Wayo. Và dường như, Wayo cũng cố tình lảng tránh ánh mắt nàng, mỗi khi ánh mắt của hai người vô tình chạm nhau, họ đều sẽ nhanh chóng quay đi. Nàng không biết lý do vì sao bản thân lại có phản ứng như vậy, nên cũng chẳng biết phải giải quyết vấn đề thế nào. Cuối cùng, nàng chỉ có thể dùng phương pháp đơn giản nhất chính là tránh giao tiếp bằng mắt lâu với đối phương. Suýt nữa là bị vấp vào rễ cây rồi. Chân Phát Pha có đau không? Tôi không sao. Nếu không sao thì thử đặt trọng lượng lên chân, đi thử cho Win xem. Ôi, Win, biết ngay mà, Phát Pha bị thương rồi, còn dám nói dối cho được. Wayo chăm chú nhìn Catherine, rõ ràng câu trả lời của nàng không phù hợp với thực tế. Cô cúi xuống kiểm tra mắt cá chân của Catherine, thấy có chút sưng đỏ, có thể do lúc nãy mất thăng bằng va vào rễ cây. Có đi bộ về được không? Win muốn nghe sự thật. Không đi được nữa, chân đau quá. Thật là, Phát Pha lên đây đi, để Win cõng Phát Pha về. Win dìu tôi đi là được rồi. Nếu dìu Phát Pha đi, thì khi nào mới đến nhà được? Mau lên đây đi, đừng có nhìn Win như thế mà tưởng Win yếu, Win thực ra mạnh mẽ hơn Phát Pha nghĩ đấy. Khi Catherine thấy Wayo cúi người, vươn tay vỗ vai, bảo nàng leo lên, nàng cảm thấy một chút do dự. Dù khoảng cách từ đây đến nhà chỉ khoảng 100 mét, nhưng nàng vẫn lo lắng nếu Wayo cõng mình sẽ khiến cô ấy bị thương vì sức lực quá độ. Hoặc tệ hơn, nếu cả hai vì sức lực kiệt quệ mà ngã xuống, kết quả có thể sẽ còn tồi tệ hơn bây giờ. Được rồi, nhưng nếu Win cảm thấy mệt thì phải để tôi xuống tự đi đó. Phát Pha nhẹ lắm, với Win mà nói thì không thành vấn đề. Wayo mỉm cười, rồi vững vàng bế hai chân Catherine lên, đứng dậy. Còn Catherine, bởi vì lo lắng mà ôm chặt lấy cổ cô, sợ cô không cẩn thận mà ngã xuống.
Lúc đầu, cả hai còn có chút ngượng ngùng, nhưng khi Ueyo bắt đầu chậm rãi bước đi, thì sự căng thẳng giữa hai người mới dần được giải tỏa. Bàn tay Catherine vòng qua vai Ueyo không còn cứng nhắc như lúc đầu, và bước chân của Ueyo, dù cần tốn khá nhiều sức, nhưng vẫn cố ý đi thật chậm, như thể muốn kéo dài khoảnh khắc gần gũi này. Lúc ấy, người hộ vệ tạm thời này đã trở thành con ngựa mà công chúa yêu thích. Khôn Uyên, ba bảo em mời Khôn Uyên đến nhà. Bua đợi chút, tôi cần xử lý xong vết thương cho Phát Pha mới có thể đi được. Hả, Khôn Phát Pha bị làm sao ạ? Catherine nhìn Bua lo lắng hỏi về tình trạng của mình. Lúc Bua đến nhà thì đã thấy Ueyo chăm chú băng bó mắt cá chân bị trẹo của Catherine. Hơn hết, cô ấy còn cõng công chúa từ rừng trở về nhà. Catherine chỉ thành công thuyết phục Ueyo không cõng nàng lên cầu thang, mà để nàng tự leo lên và Ueyo chỉ cần hỗ trợ bên cạnh. Tôi vô tình bị trẹo mắt cá chân, chắc hẳn phải rất đau, mong là Khôn Phát Pha sẽ mau mau khỏe lại. Cảm ơn Khôn Bua, được rồi, đã băng bó xong, hôm nay hãy nghỉ ngơi, đừng ép bản thân đi lại, ngày mai sẽ tốt hơn thôi. Xong rồi thì Khôn Uyên đến gặp ba em đi, Bua sẽ ở lại trò chuyện với Khôn Phát Pha. Bua có chắc là sẽ chỉ trò chuyện thôi chứ, đừng làm phiền Khôn Phát Pha đấy nhé. Khôn Uyên mau đi đi, Bua vẫn còn tổn thương, không muốn nhìn Khôn Uyên thêm đâu. Mặc dù đã qua 2-3 ngày kể từ khi em ấy biết sự thật và bị từ chối, cách gọi Uyên của Bua từ thân mật, phi, đã trở nên xa cách Khôn. Cách đối xử của Bua cũng chuyển từ nhiệt tình và chủ động sang chỉ hoàn thành trách nhiệm. Nếu Uyên có yêu cầu gì ngoài công việc, có lẽ Bua sẽ không giúp đỡ nữa. Phát Pha này, Uyên sẽ về ngay thôi. Uyên cứ đi đi, trên khuôn mặt xinh đẹp của Catherine hiện lên một nụ cười nhạt, nàng đáp lại. Sau khi Ueyo rời đi theo thông tin mà Bua mang đến, Catherine nhận thấy Bua ngồi bên cạnh mình với một nụ cười đầy ẩn ý cùng ánh mắt khiến nàng cảm thấy khó hiểu. Nói đúng hơn là, có lẽ Bua lại có câu hỏi gì mới muốn hỏi nàng chăng? Nhưng, Catherine đã nói với Bua rằng nàng không biết gì về chuyện riêng tư của Ueyo, và từ thái độ của Bua, có vẻ như cô ấy đã buông bỏ mối quan hệ đó. Trời ạ, Khôn Phát Pha và Khôn Uyên thực sự làm Bua bối rối lâu lắm đó. Hai người khiến em ngại chết đi được. Tôi không hiểu, Khôn Bua, em đang nói về chuyện gì vậy? Về người mà Khôn Uyên thích ấy. Bua bây giờ mới hiểu tại sao mỗi lần hỏi gì, chị đều không chịu nói cho em biết. Bởi vì tôi thật sự không biết, nếu biết, tôi cũng không có ý định giấu Khôn Bua. Chờ đã, đừng có nói với em là Khôn Phát Pha thật sự không biết Khôn Uyên thích ai đấy nhé. Bua chăm chú nhìn Phát Pha, chỉ thấy nàng kiên định gật đầu. Ánh mắt Phát Pha trong sáng và chân thành, đủ để khiến Bua tin rằng nàng không đùa hay giả vờ không biết. Phát Pha thực sự không biết Uyên thích ai, điều này đối với Bua thật khó tin, vì Uyên đã thể hiện rất rõ ràng như vậy rồi. Thì ra không chỉ có cô ấy là người cuối cùng biết, mà ngay cả những người khác trên đảo có thể đều đã sớm nhận ra mối quan hệ đặc biệt này giữa hai người họ, chỉ có người quan trọng nhất trong câu chuyện này mới là người không biết gì. Ôi trời ạ, đầu Bua sắp nổ tung rồi. Nếu nói Khôn Phát Pha giả vờ không biết, em cũng chẳng dám nói bừa, vì nhìn chị thực sự không biết gì cả. Vậy, Khôn Bua có biết Uyên thích ai không? Có, em biết, cả đảo ai cũng thấy hết trơn á. Hai người suốt ngày dính lấy nhau, ngọt ngào như vậy, ai mà không nhìn ra chứ. Nhưng Uyên lúc nào cũng ở với tôi mà, sao tôi lại không biết cô ấy thích ai? Nếu là một cô gái nào đó trên đảo, thì có lẽ chỉ có Bua và Ueyo thân thiết nhất, nhưng Bua vừa mới bị từ chối mấy ngày trước. Vậy thì, Ueyo thích ai chứ? Mọi người trên đảo đều biết, còn nàng, người gần gũi nhất với Ueyo, lại chẳng hề hay biết gì. Người Khôn Uyên thích, chính là Khôn Phát Pha đó. Là tôi, phải, nếu Khôn Phát Pha không tin, thì có thể trực tiếp hỏi Khôn Uyên mà. Không có âm thanh đáp lại, Catherine không biết nên phản ứng ra sao, nếu người Ueyo thích thực sự là nàng. Phát Pha, có nghe Uyên nói gì không? Phát Pha, nước đã tràn ra rồi. Ôi, xin lỗi. Ueyo vội cầm khăn lau nước bị đổ. Chỉ là hành động đơn giản Catherine vẫn làm hàng ngày, vậy mà hôm nay nàng lại sao nhãng, đến mức nước bị tràn ra ngoài lúc nào không hề hay biết. Kể từ khi trở về từ nhà Khôn Bun xong, cô đã cảm thấy nàng có chút kỳ lạ, khiến Ueyo không khỏi nghi ngờ liệu có phải Bua lại làm gì đó hay không. Sao hôm nay lại sao nhãng như vậy? Đã có chuyện gì sao? Không có gì đâu. Nếu Phát Pha không chịu nói, Uyên sẽ đến tìm Bua trực tiếp hỏi cho rõ. Đừng, Uyên, tôi đã nói rồi, thực sự không có gì cả. Có biết không, mỗi lần Phát Pha cố giấu giếm chuyện gì, là biểu cảm mãi không thể che giấu được. Tôi chỉ có một số chuyện cần cân nhắc suy nghĩ thôi. Chỉ là bây giờ chưa thể nói cho Uyên biết, nhưng tôi sẽ nói với Uyên sau. Catherine nói bằng giọng đầy nội tâm phân vân. Nàng không thể nói ra những thắc mắc trong lòng, vì chỉ nghe được một chiều từ Bua, nàng cũng chẳng đủ can đảm để mà trực tiếp hỏi Ueyo. Nàng chỉ có thể chọn cách quan sát những thay đổi ở đối phương, hy vọng sẽ tìm ra câu trả lời. Có phải là chuyện về Madeline không? Chắc là chuyện quan trọng lắm phải không? Tôi chỉ có thể nói với Uyên chuyện này rất quan trọng với tôi. Và lần này, cũng chính là lần đầu tiên trong đời từ, Lào, tôi hoặc chúng ta, không còn chỉ đại diện cho chính bản thân nàng. Dừng lại, nếu không muốn chết thì dừng lại ngay. Bun Song vội vàng tắt động cơ, vì có hai chiếc thuyền đang đuổi theo, rõ ràng có ý đồ thù địch với hành trình của ông. Đây là một sự bất thường xảy ra trên đường ông trở về hòn đảo từ bến tàu. Theo kế hoạch ban đầu,
Ông sẽ hoàn thành nhiệm vụ trong hôm nay là đến gặp Yot để mang thông tin trở về cho Ueyo. Nhưng lần này, khi mới chỉ đi được nửa chặng đường, từ đâu bỗng nhiên xuất hiện một nhóm người lạ mặt trên biển và chặn đường ông. Trên người còn trang bị vũ khí, rõ ràng là có những mục đích không sạch sẽ. Các người muốn gì? Tôi không có bất kỳ thứ gì quý giá trên người đâu. Tên đầu sỏ cầm súng nhảy lên thuyền của Bun Song, đe dọa chĩa súng vào đầu ông, trong khi một chiếc thuyền khác vừa hay lao tới, gồm có hàng chục tên đàn ông được trang bị đầy đủ vũ khí hạng nặng, sẵn sàng tấn công hòn đảo nơi công chúa và Ueyo đang ẩn náu. Rõ ràng, đám người này đã quyết định sẽ thanh toán mọi chuyện trong hôm nay, bằng mọi giá. Đưa bọn tao lên đảo nơi công chúa và con ả Ueyo đó đang ẩn náu. Nếu không, tao sẽ giết mày. Tôi chỉ là ngư dân, làm sao biết công chúa của các người đang ở đâu. Nếu mày không dẫn đường cho bọn tao, tao sẽ bắn nát sọ mày đấy. Được, tôi sẽ đưa các người đến đảo, xin hãy tha mạng cho tôi. Pi, canh chừng nó mà có động tĩnh gì, bắn ngay và quăng xác nó xuống biển làm mồi cho cá ăn. Là người phụ trách hòn đảo tư nhân của ngài Akani, Bun Song không còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc phải thỏa hiệp và làm theo mệnh lệnh của những kẻ xấu. Ông đã thiếu cảnh giác, để rồi bị bám theo và bị chặn lại khi đang trên đường trở về đảo. Mặc dù vậy, ông biết nếu mang đám kẻ xấu này lên trên đảo, không chỉ Ueyo và những người quan trọng cô ấy đang bảo vệ gặp nguy hiểm, mà cả những người dân vô tội trên hòn đảo, bao gồm người già và trẻ em, cũng đều sẽ bị liên lụy. Dù có chọn cách nào đi chăng nữa, cũng đều là thảm họa. Chỗ ở của bọn nó ở đâu? Mau dẫn đường cho tao. Tên đầu sỏ dùng súng uy hiếp Bun Song, ép ông phải dẫn đường. Thuyền cuối cùng cũng cập bến tại một bến tàu hẻo lánh, xung quanh trông rất vắng vẻ, dường như không một ai chú ý đến nơi này. Cho đến khi bọn chúng phát hiện hòn đảo này không có ai, bọn chúng mới cảm thấy lo lắng. Chờ đã, sao đảo này không có ai hết vậy? Mày đang giở trò phải không? Tôi không có giở trò. Nhìn đi, đó là nhà của Khun Ueyo. Đại ca, đúng là con ả Ueyo. Chúng ta tìm đúng địa điểm rồi. Từ xa, bọn tội phạm nhận ra người đứng ngoài ngôi nhà chính là mục tiêu mà chúng đang tìm kiếm, Ueyo. Nếu ả cảnh sát rắc rối đó có mặt ở đây, thì công chúa Catherine chắc chắn cũng ở đây, vì hai người này chưa bao giờ tách rời nhau. Còn đứng đực ra đó làm gì? Mau tới bắt cả con ả cảnh sát và công chúa đi. Hàng chục tên đàn em lao về phía ngôi nhà ở giữa đảo, nhanh chóng nhắm vào trong nhà. Tuy nhiên, khi chúng xông vào nhà, thì phát hiện căn nhà hoàn toàn trống rỗng. Vào khoảnh khắc chúng ngẩn người, một tiếng súng bỗng vang lên từ bên trong, sau đó là loạt đạn từ bóng tối bắn về phía bọn chúng. Thì ra, lực lượng cảnh sát đã ẩn nấp từ lâu ở phía sau hòn đảo, chuẩn bị cho đòn phản công. Nếu có ai cố gắng chống cự, bọn chúng chắc chắn sẽ phải đối mặt với lực lượng cảnh sát vượt trội hơn hẳn, còn có thể bị bắn chết ngay tại chỗ. Buông vũ khí xuống, các người đã bị bắt. Đại ca, chúng ta dính bẫy rồi, còn ả Ueyo và ngư dân đều đã trốn thoát. Tao sẽ không thua như vậy đâu, Pi, đi theo tao. Tên đầu sỏ ra lệnh, dẫn theo tên đàn em trung thành Pi truy đuổi. Hắn đồng thời ra lệnh cho những tên còn lại nổ súng chặn đường cảnh sát, làm chậm bước tiến của họ. Giờ đây, những kẻ nào dám lừa hắn, giống như Ueyo và tên ngư dân kia, chắc chắn sẽ không có kết cục tốt đẹp. Ueyo, hôm nay dù có thế nào, tao cũng sẽ không tha cho mày. Khun Bun Song, mau trở lại và báo cho Phai biết, chúng ta phải lập tức đưa Blue rời khỏi hòn đảo này. Cháu sẽ cố gắng kéo dài thời gian. Còn cháu thì sao, Khun Ueyo? Cháu có thể tự xử lý được, Khun Bun Song, hãy làm theo lời cháu. Trong khi Ueyo đang tránh sự truy đuổi của hai kẻ thù ở phía sau, thỉnh thoảng quay lại bắn đáp trả để phân tán sự chú ý của chúng, thì vẫn tranh thủ thời gian để Khun Bun Song, người tham gia kế hoạch nguy hiểm này, trốn thoát và báo tin cho đồng minh. Mục tiêu duy nhất của cô chính là bảo vệ sự an toàn cho tất cả người dân trên đảo, đặc biệt là người quan trọng nhất trong cuộc đời cô, Catherine. Khun Bua, tôi nghe thấy tiếng súng từ phía bên kia đảo. Bây giờ chị phải tìm một nơi an toàn để trốn trước, Khun Phát Pha. Còn Win thì sao? Win mất tích rồi, tôi đã tìm khắp đảo sáng nay, nhưng không thấy cô ấy. Giọng của Catherine vô cùng lo lắng và sợ hãi, bởi vì Ueyo chưa bao giờ biến mất một cách đột ngột như vậy mà không để lại một lời nhắn nào. Kể từ khi nàng đến hòn đảo này, Ueyo đã luôn ở bên cạnh nàng, trung thành với lời hứa và bảo vệ nàng. Còn bây giờ, tiếng súng từ bên kia đảo vọng lại, giống như một cuộc giao tranh khốc liệt. Catherine chắc chắn rằng điều này có liên quan đến sự biến mất của Ueyo, báo hiệu cho sự nguy hiểm và tai ương sắp ập tới. Khun Blue, chúng ta phải rời khỏi đây ngay. Khun Phai, chuyện gì đang xảy ra vậy? Tại sao cô lại đến hòn đảo này? Còn Khun Ueyo thì sao? Chị Lom sẽ ổn thôi, nhưng Khun Blue bây giờ phải đến nơi an toàn trước. Đám truy sát đã trốn thoát khỏi sự truy lùng của cảnh sát và đang tiến về phía này. Nhưng Khun Ueyo đang gặp nguy hiểm, tôi phải đi cứu cô ấy. Xin hãy tin tưởng chị Lom, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Aizima nói với Catherine, cô ấy đã đến đảo theo kế hoạch trước đó. Cách đây không lâu, Aizima phát hiện có kẻ đã theo dõi cô ấy một thời gian và đã cử người đi thăm dò tình hình, biết được có kẻ từ nơi khác dò hỏi thông tin về Khun Yot và Khun Bun Song. Vì vậy, cô ấy chắc chắn bọn truy sát đã theo dấu tới đây. Cho nên mới cùng hợp tác với Ueyo và bác Watit để bẫy bọn chúng. Mau lên thuyền đi, vì sự an toàn của Khun Blue,
chúng ta phải rời khỏi hòn đảo này ngay. Catherine nhìn về phía chiếc du thuyền đang neo đậu tại bến cảng, trên đó có 2 sĩ quan cảnh sát được bố trí để bảo vệ sự an toàn cho nàng. Cùng lúc đó, tiếng súng từ phía sau đảo vẫn cứ vang lên không ngừng. Dù trong lòng Catherine rất muốn cứu Ueyo, nhưng nàng cũng hiểu tình huống hiện tại. Nếu nàng không tuân theo, e rằng không chỉ khiến tình thế của Ueyo thêm nguy hiểm, mà còn có thể khiến toàn bộ kế hoạch thất bại. Khôn Ueyo nhất định phải an toàn. Đây không phải yêu cầu, mà là mệnh lệnh. Bởi vì tôi còn những điều quan trọng chưa kịp hỏi người, và cũng chưa được nghe câu trả lời từ người. Đại ca, công chúa đã lên thuyền và rời đi rồi. Không được để cô ta trốn thoát, lên thuyền đuổi theo mau. Tên đầu sỏ ra lệnh cho những tên đàn em còn lại, lúc này hắn không còn quan tâm đến việc tiếp tục truy đuổi Ueyo nữa. Từ những dấu hiệu, có thể thấy mục tiêu của Ueyo chỉ là thu hút sự chú ý của chúng để kéo dài thời gian. Tuy nhiên, nếu phải chọn ưu tiên giữa công chúa Catherine và Ueyo, câu trả lời đã rất rõ ràng, phải là công chúa Catherine, vì công tước Henry đã ra lệnh rằng người phụ nữ này không được phép tiếp tục tồn tại trên thế gian. Tiếng súng xuyên qua không khí, trúng vào thân du thuyền vừa rời bến cảng không lâu. Những chiếc thuyền đánh cá đuổi theo sát sao, bọn truy sát vẫn tiếp tục rượt đuổi không ngừng, mục tiêu của chúng chính là tính mạng của công chúa Catherine. Khôn Blue, mau nằm xuống, bảo vệ Khôn Blue, Aizima ra lệnh, đồng thời lấy ra khẩu súng mang theo bên người, chuẩn bị đối phó với nguy hiểm đột ngột này. Cô ấy đã hứa sẽ bảo vệ người quan trọng nhất của chị mình, làm mọi thứ để có thể đảm bảo sự an toàn cho nàng ấy. Ban đầu, kế hoạch của Ueyo là để Catherine rời đảo trước, nhưng cô hiểu rõ Catherine sẽ không chấp nhận việc trốn thoát một mình. Với việc bọn truy sát có thể chia quân để phản công, họ đã dẫn dụ tất cả bọn chúng về phía sau đảo để phục kích, cho đến khi an toàn, sẽ hộ tống Catherine rời đi. Tuy nhiên, kế hoạch đã gặp sự cố, bởi vì 2 tên tội phạm trốn thoát và đang đuổi theo bằng thuyền. Tiếng súng liên tiếp vang lên, bọn truy sát nổ súng vào 2 vị cảnh sát đang cố ngăn cản chúng, cuối cùng làm 2 người bị thương và ngã xuống. Khi mất đi sự ngăn cản, bọn chúng lập tức tăng tốc, ngày càng gần đến chiếc du thuyền hơn. Trong khi đó, Aizima cảm thấy vô cùng lo lắng, không chắc liệu cô ấy có thể duy trì đủ lâu để bảo vệ những người quan trọng xung quanh mình hay không. Ngay khi chiếc thuyền của bọn truy sát gần như đâm vào chiếc du thuyền, thì một chiếc thuyền đánh cá khác bất ngờ xuất hiện chặn chúng lại ở phía trước. Ueyo lợi dụng cơ hội này bắn vào tên lái thuyền, khiến chiếc thuyền mất kiểm soát cả hướng đi lẫn tốc độ. Tên còn lại phải vội vã điều khiển chiếc thuyền để ổn định tình hình. Chị Lom, cẩn thận. Phai, mau đưa Khôn Blue chạy nhanh đi. Catherine nhìn Ueyo rơi vào tình thế nguy hiểm, lòng vô cùng lo lắng và hoang mang. Trong khi đó, Khôn Phai buộc phải quay tay lái, thay đổi hướng đi, điều khiển chiếc du thuyền do cảnh sát bị thương lái. Tiếng súng chói tai vẫn vang lên trong trận giao tranh khốc liệt, Ueyo nắm bắt cơ hội, bắn hạ tên truy sát cuối cùng khiến Khôn Phai mừng rỡ thở phào nhẹ nhõm. Nhưng chỉ riêng Catherine vẫn không thể hoàn toàn yên lòng. Chị Lom thành công rồi. Khôn Ueyo, cẩn thận, Catherine hét lên bằng hết sức lực, vì nàng nhìn thấy tên truy sát đầu tiên bị ngã lại vật vã đứng dậy. Hắn cầm súng, nhanh chóng nhắm vào Ueyo và nổ súng, khiến Ueyo không kịp thời né tránh đã bị trúng đạn vào bụng. Mặc dù vào giây phút cuối, cô cũng kịp thời bắn trả và hạ gục tên đó, nhưng cô đã mất thăng bằng và rơi xuống biển. Cảnh tượng diễn ra chỉ trong chớp mắt, Catherine nhìn thấy trên mặt Ueyo lộ ra một nụ cười nhẹ nhõm, như thể cô ấy cảm thấy yên tâm khi đã hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng, nụ cười đó chỉ tồn tại trong thoáng qua, bởi vì ngay sau đó, hình ảnh của Ueyo đã biến mất khi cô ấy rơi xuống biển sâu không thấy đáy cùng một tiếng nổ lớn. Khôn Blue, không được, Aizima vội vàng ngăn cản Catherine, người đang chuẩn bị nhảy xuống biển một cách liều lĩnh. Nhưng công chúa không nghe lời, nàng trực tiếp nhảy xuống hòa vào dòng nước, cố gắng lặn xuống dưới tìm kiếm Ueyo bị thương. Có lẽ nhờ may mắn mà Catherine cuối cùng cũng tìm thấy Ueyo, người đã mất đi ý thức dưới biển sâu. Nàng đã dùng hết sức lực của mình kéo cô ấy lên thuyền. Khôn Ueyo không thể có chuyện gì được. Chị Lom có mặc áo giáp chống đạn. Lúc kéo Ueyo lên thuyền, Aizima sờ vào người Ueyo thì liền thở phào nhẹ nhõm vì biết chị ấy có mặc áo giáp chống đạn. Mặc dù viên đạn trúng vào vị trí nguy hiểm, nhưng không có vết máu, chứng tỏ áo giáp đã ngăn chặn được viên đạn chí mạng. Tuy nhiên, việc Ueyo rơi xuống biển do va chạm cùng với thời gian thiếu dưỡng khí đã khiến chị ấy bất tỉnh đi, đây mới chính là vấn đề cấp bách nhất ở thời điểm hiện tại, cần phải cấp cứu ngay lập tức trong khi chờ đợi sự hỗ trợ của cảnh sát và đưa người bị thương đến bệnh viện. Cuộc cứu trợ ngay lập tức bắt đầu, Aizima nhanh chóng thực hiện hồi sức tim phổi và hô hấp nhân tạo cho Ueyo. Cô ấy sử dụng phương pháp phù hợp cho bệnh nhân không phản ứng và mất ý thức, tiến hành ép lồng ngực và hô hấp nhân tạo luân phiên. Cô ấy đặt gốc lòng bàn tay vào giữa xương ức của Ueyo, tay vuông góc với ngực và dùng sức ấn xuống cho lồng ngực ép xuống khoảng 1/3 độ sâu, với tần suất ấn khoảng 100 lần mỗi phút. Sau mỗi 30 lần ấn ngực, cô ấy sẽ dừng lại và thực hiện 2 lần hô hấp nhân tạo. Lặp lại chu trình này cho đến khi Ueyo hồi tỉnh hoặc có sự trợ giúp y tế tiếp theo. Nhưng, sau khi Phai hoàn thành 30 lần ấn ngực, người hà hơi thổi khí cho Ueyo lại không phải ai khác, mà chính là công chúa Catherine. Nàng không một chút do dự, nắm chặt mũi Ueyo, ấn môi mình xuống, cố gắng hô hấp nhân tạo để mang lại sự sống cho Ueyo, người vừa được kéo lên từ đại dương sâu thẳm. Mau tỉnh lại, Khôn Ueyo, có nghe thấy tôi nói không?
Tôi không cho phép cô chết. Không biết cô cứu chữa kéo dài bao lâu, nhưng tất cả mọi nỗ lực cuối cùng cũng được đền đáp xứng đáng. Ueyo ho sặc nước biển và bắt đầu hít thở khó nhọc. Cô hít một hơi thật sâu, cố gắng làm đầy phổi bị nén bởi nước biển. Đến lúc này, Aizima mới thở phào nhẹ nhõm, tay cô ấy gần như không thể nhấc lên vì mỏi, trong khi Catherine cuối cùng mới thoát khỏi nỗi sợ hãi, nước mắt chảy dài trên khuôn mặt. Lòng thầm cảm thấy nhẹ nhõm lẫn biết ơn. Khun Blue, đừng giấu tôi, cũng đừng một mình mạo hiểm như vậy nữa. Nếu Khun Ueyo có chuyện gì, tôi sẽ tự trách bản thân mình suốt đời. Đừng khóc vì tôi nữa. Tôi không cho phép Khun Ueyo chết. Cũng đừng làm Phai sợ nữa, chị Lom. Ueyo nhẹ nhàng gật đầu, đáp lại yêu cầu của Phai. Nhìn vẻ mặt của em ấy, rõ ràng khoảnh khắc sinh tử vừa qua đã khiến cả em ấy và Blue rùng mình. May mắn là, với sự bình tĩnh và kỹ năng giải cứu của Phai, cô mới sống sót sau lần đối mặt với cái chết cận kề này. Ai đó đã trao cho cô cơ hội quý giá để sống, và cô biết dù khó khăn đến mấy, mình cũng phải tiếp tục sống. Ueyo nhìn khuôn mặt xinh đẹp của Catherine, dù đôi mắt chứa đầy nước, nhưng vẫn không hề làm giảm đi vẻ rực rỡ của nàng. Ueyo lấy hết can đảm, nhẹ nhàng vươn tay lên, chạm vào khuôn mặt Catherine như thể cố gắng xoa dịu cảm xúc của nàng. Cô không còn sợ bị người khác chỉ trích vì không biết giới hạn, hay nghĩ rằng mình có những mơ mộng không nên có đối với công chúa nữa. Nhưng, điều làm cô kinh ngạc hơn lúc này, chính là Catherine cũng nâng tay lên, chạm vào bàn tay Ueyo đang áp trên khuôn mặt mình, như thể sợ rằng cô sẽ một lần nữa biến mất khỏi nàng vậy. Vào khoảnh khắc ấy, dường như mọi biểu tượng của ranh giới vô hình, ranh giới về địa vị và thân phận đã không còn tồn tại nữa. Bởi vì trong trái tim của cả hai, họ đều mong muốn vượt qua ranh giới đó để có thể đến gần nhau hơn. Khun Blue, tôi trở về rồi. Chương 10. Câu hỏi mong chờ lời đáp. Chị Dean và chị Rose đã có mặt tại sân bay và đang chuẩn bị lên chuyến bay sớm nhất để đến Surat Thani rồi. Nam, chị không cần phải làm mọi chuyện rầm rộ như vậy đâu. Em đã nói là không sao rồi mà. Nhưng hành động của Lom và Phai quá nguy hiểm, lại còn cùng nhau giấu chị và chị Dean nữa. Em không có ý định giấu, chỉ là tình hình khi đó thực sự rất cấp bách, chị Lom cũng yêu cầu em làm như vậy. Phai đáp, Ueyo nhìn cô em họ Aizima, cô gái nhanh chóng chỉ tay về phía người bệnh. Lúc này, Ueyo đang phải nằm viện theo yêu cầu của bác sĩ để đảm bảo không có biến chứng nào do bị đuối nước. Dù đã hồi phục ý thức ngay sau khi được cấp cứu, nhưng bệnh nhân suýt chết đuối vẫn cần được đưa đến bệnh viện để kiểm tra thêm. Nếu xuất hiện viêm phổi hoặc các vấn đề hô hấp khác, hậu quả có thể đe dọa đến tính mạng. Tôi xin lỗi Khun Nam, việc Khun Ueyo và Khun Phai mạo hiểm như vậy, tất cả đều là lỗi của tôi. Không phải đâu, chị Nam, Khun Blue không hề biết gì về kế hoạch này, là em tự mình sắp đặt và cũng chính em yêu cầu Phai giữ bí mật với mọi người. Nếu có trách, thì hãy trách mình em thôi. Thôi được rồi, chị Nam, Lada nghĩ giờ có truy cứu trách nhiệm cũng không còn ý nghĩa nữa. Quan trọng là tất cả đều đã bình an vô sự, Khun Blue, Khun Lom và Khun Phai cũng đã thoát khỏi nguy hiểm và an toàn rồi. May mắn là có chị dâu thứ hai cho Lada đứng ra xoa dịu bầu không khí căng thẳng, nếu không, Ueyo có lẽ sẽ bị chị Nam khiển trách nặng nề. Dù gì đi nữa, những hành động của cô thực sự quá liều lĩnh. Hơn nữa, trong những ngày sắp tới, chắc chắn chị Dean cũng sẽ không dễ dàng bỏ qua cho cô. Giờ đây, cô chỉ có thể âm thầm cầu nguyện rằng Khun Rose sẽ giúp cô hóa giải cơn giận kia. Vậy tối nay chị Nam và Khun Lada cứ về nhà Phai nghỉ ngơi trước. Sáng mai hãy đến bệnh viện thăm chị Lom. Vậy còn Khun Blue thì sao? Khun Lada, tôi sẽ ở lại đây chăm sóc Khun Ueyo. Nhưng ngoài phòng bệnh đã có cảnh sát túc trực rồi. Tôi nghĩ Khun Blue nên trở về nghỉ ngơi thì hơn, sáng mai hẵng quay lại. Khun Ueyo đã liều mạng bảo vệ tôi muốn làm gì đó để đền đáp lại cô ấy. Vô ích thôi, Khun Lada. Phai đã thử thuyết phục Khun Blue về nhà rồi, nhưng cô ấy vẫn kiên quyết muốn ở lại đây tối nay. Cho dù vậy, chị vẫn muốn Khun Blue sẽ trở về nghỉ ngơi. Cô ấy vừa trải qua một chuyện khủng khiếp như vậy mà. Ueyo nói vậy vì xuất phát từ sự lo lắng, mặc dù thực tế lòng cô không muốn. Cô không muốn Catherine ở quá xa mình, thậm chí không muốn nàng rời khỏi tầm mắt cô. Nhưng cô quan tâm đến sức khỏe của đối phương hơn và muốn Catherine sẽ nghỉ ngơi thật tốt sau những nguy hiểm vừa qua. Khun Ueyo có phải đang từ chối lòng tốt của tôi và muốn đuổi tôi đi sao? Không, không phải như vậy. Tôi ước gì Khun Blue có thể ở lại, nhưng tôi sợ Khun Blue sẽ kiệt sức. Không sao, tôi sẽ không đi đâu cả. Sau đó, bầu không khí im lặng bao trùm. Đột nhiên ba người thân nhà họ Watinwanik như trở nên vô hình, bầu không khí trong phòng chỉ còn lại sự hiện diện của Ueyo và Blue. Cảm thấy vẫn là nên lặng lẽ rời khỏi phòng bệnh, để lại không gian riêng tư cho hai người. Chị Nam, về mối quan hệ của Khun Lom và Khun Blue, chị có suy nghĩ giống Lada không? Chị hả? Từ cách họ hành xử đến giao tiếp bằng ánh mắt, dường như có điều gì đó rất khác so với lần trước chúng ta gặp họ. Như thể giữa họ có một thứ gì đó đặc biệt hơn đã xảy ra vậy. Chị nghĩ em suy diễn quá rồi. Giữa Lom và Khun Blue, nếu chỉ xét về thân phận thôi đã rất khó để có bất kỳ sự phát triển nào rồi. Lom là một cô gái thông minh, em ấy hẳn biết rõ ranh giới của mình, không đến mức như em nghĩ đâu. Nam, chị chưa từng nghe sao? Trên thế gian này, không gì là không thể. Aizima lên tiếng xen vào.
Cô ấy vốn im lặng lắng nghe cuộc trò chuyện của hai người mà không bình luận gì, nhưng cuối cùng cũng không nhịn được mà nhắc nhở chị Nam đừng quá cứng nhắc theo lý trí hay quy tắc. Trên đời này, có những chuyện tưởng chừng không thể, nhưng vẫn có thể trở thành hiện thực, nhất là khi liên quan đến trái tim con người. Bởi vì nếu đã yêu, làm sao có thể tự lừa dối chính mình rằng không yêu đây? Phai, em biết chuyện gì sao? Chờ cho đến khi chị Long tự mình nói với mọi người đi, chị Nam. Khi nào chị ấy sẵn sàng, sẽ tự khắc nói ra thôi. Thưa điện hạ, thần xin phép được diện kiến. Đại tướng Watit không cần quá câu nệ, hãy thoải mái trò chuyện. Tình trạng của Lom thế nào rồi, thưa điện hạ? Bác sĩ vừa nãy thông báo Khunwayo tạm thời đã ổn. Ta thực sự xin lỗi vì đã khiến cô ấy nhiều lần rơi vào nguy hiểm như vậy. Đây không phải lỗi của điện hạ, mà là do những kẻ phạm tội được thuê gây ra chuyện này. Hiện tại, thần đã bắt giữ những đối tượng còn sống sót trên đảo. Còn về tên cầm đầu và một tên đàn em của hắn trên thuyền, thần vừa nhận được tin các đối tượng đã bị tiêu diệt. Hiếm khi Catherine có cơ hội trò chuyện riêng với đại tướng Watit. Điều này chỉ xảy ra sau khi ngài Watit xử lý xong vụ án lớn và tranh thủ đến thăm con gái đang nằm viện. Khi đó, Oyo đang ngủ sâu vì tác dụng của thuốc để cơ thể hồi phục. Nên ngài Watit đề nghị không đánh thức cô ấy mà thay vào đó mời Catherine ra phòng tiếp khách để bàn chuyện riêng. Ta vô cùng biết ơn ngài Watit vì đã giải quyết mọi chuyện êm đẹp. Hiện giờ điện hạ có thể tạm thời yên tâm về vấn đề an toàn, nhưng vẫn chưa thể hoàn toàn gạt bỏ nỗi lo về những tên tội phạm khác hoặc thậm chí là các thế lực bên trong Medellin. Ta hiểu rất rõ tình hình hiện tại, những kẻ phản loạn đó sẽ không dễ dàng để ta sống sót trở về Medellin và vạch trần sự thật. Dù nhóm truy sát này đã bị bắt, ta vẫn sẽ thận trọng hơn. Thần có tin tức về việc truyền tin đến Medellin, nhờ có đồng minh đáng tin cậy tại Pháp, thần đã nhờ bạn bè nhanh chóng tìm kiếm bạn thân của hoàng tử Carol mà điện hạ từng nhắc đến. Nếu tìm được người đó, cậu ta sẽ lập tức truyền bức thư viết tay của điện hạ và báo cáo tình hình nghiêm trọng tại Thái Lan cho Medellin. Mong rằng mọi thứ sẽ diễn ra suôn sẻ theo kế hoạch. Ta không còn nhiều thời gian. Trước khi kẻ mạo danh kia hoàn thành nhiệm vụ và trở về Medellin, nếu ta không ngăn chặn âm mưu này, đất nước sẽ phải gánh chịu tổn thất không thể vãn hồi. Thần sẽ làm hết sức để giám sát danh sách những người đến Thái Lan. Nếu có ai từ Medellin xuất hiện, thần sẽ lập tức báo tin cho điện hạ. Ta cũng mong nhanh chóng kết thúc tất cả chuyện này, vì không muốn Khunwayo tiếp tục mạo hiểm tính mạng để bảo vệ ta. Catherine thở dài lo lắng, trong lòng nàng chất chứa rất nhiều cảm xúc phức tạp, đặc biệt là khi nghĩ đến khoảnh khắc Wayo vật lộn giữa ranh giới của sự sống. Vào thời điểm đó, nàng rõ ràng đang ở rất gần, nhưng nàng đã bất lực trong việc cứu giúp người đã bảo vệ mình. Nàng không khỏi tự trách bản thân vì đã không thể làm gì ngoài việc kém cỏi và liên tục tạo ra rắc rối. Nếu Khunwayo hy sinh chỉ vì để bảo vệ nàng, đó sẽ là cảm giác tội lỗi và cái bóng mà nàng suốt đời không bao giờ rũ bỏ được. Bởi vì tôi cũng muốn bảo vệ mạng sống của Khunwayo, theo cách riêng của mình. Khunblue, Khunwayo cần gì sao? Không, tôi chỉ hơi lo lắng một chút thôi. Người cần lo lắng là Khunwayo, không phải tôi. Nhưng tôi nghe thấy Khunblue thở dài, có phải không ngủ được không? Wayo khẽ hỏi. Dù là đêm khuya, dưới ánh đèn mờ nhạt không rõ ràng như ban ngày, nhưng cô vẫn thấy Catherine vô cùng xinh đẹp. Người mà cô yêu thương và tôn kính sâu sắc trong trái tim, sẽ mãi mãi là người xinh đẹp nhất thế gian này, không một ai sánh bằng. Khunwayo sao lại rời giường rồi? Để tôi ngồi đây một lát đi, hôm nay tôi đã ngủ nhiều rồi, bây giờ có chút khó ngủ. Nhưng bệnh nhân cần được nghỉ ngơi nhiều hơn để cơ thể hồi phục. Catherine đứng dậy từ chiếc ghế sofa cách không xa giường bệnh, hơi ngạc nhiên khi nhìn thấy Wayo kéo một chiếc ghế đến ngồi bên cạnh nàng. Có lẽ vì trong lòng còn nhiều trăn trở chưa được giải quyết, cộng thêm việc vừa trải qua nguy hiểm, tâm trí nàng vẫn nặng nề, khó mà ngủ yên. Mỗi khi nhắm mắt, những hình ảnh đáng sợ lại hiện lên trong tâm trí nàng, như thể chính nàng cũng rơi xuống biển sâu cùng Wayo, cảm nhận sự vùng vẫy bất lực và nỗi sợ ngạt thở. Nàng không thể quên khoảnh khắc cố gắng cứu lấy đối phương nhưng lại thất bại hết lần này đến lần khác. Cảm giác bất lực ấy cứ mãi bám lấy nàng. Vì vậy, Catherine theo bản năng quay lại nhìn Wayo, xác nhận cô ấy vẫn đang ở bên cạnh mình, người đang thực hiện lời hứa và tuân theo mệnh lệnh của nàng, rằng tuyệt đối không cho phép cô chết, Khunwayo phải ở bên cạnh nàng. Khunblue, sao vậy? Cảm ơn người vì hôm nay đã cứu mạng tôi. Không phải tôi, là Khunphai. Phai đã cứu tôi. Wayo nhíu mày, có chút nghi hoặc trước câu trả lời của Catherine, bởi vì nó không hoàn toàn khớp với cảm giác trong lòng cô. Cô nhớ rất rõ, vào khoảnh khắc lấy lại ý thức, cô lờ mờ nhìn thấy vị công chúa cao quý ấy đã cúi xuống, thực hiện hô hấp nhân tạo cho mình. Dù hình ảnh mơ hồ, nhưng sâu thẳm trong lòng, cô chắc chắn điều đó thực sự xảy ra. Đúng vậy, là Khunphai đã cứu. Nhưng tại sao ngay lúc tôi lấy lại ý thức, tôi lại nhìn thấy Khunblue? Tôi muốn nghỉ ngơi rồi, có chuyện gì để mai rồi nói. Wayo không giấu được niềm vui trong lòng, nở nụ cười rạng rỡ. Cô để ý thấy Catherine vội vàng cắt ngang câu chuyện, trông như một cô nàng nói dối vụng về, lúng túng không biết làm sao. Đối diện với sự bối rối này, công chúa đành phải dùng lý do, đi ngủ, để kết thúc cuộc trò chuyện. Nhưng chỉ vài phút trước, nàng còn vì suy nghĩ quá nhiều mới không thể ngủ được, vậy mà bây giờ lại dễ dàng quyết định đi ngủ như thế, lập tức khiến Wayo nhớ đến đêm đầu tiên trên hòn đảo ấy,
khi Catherine phá lệ cho phép cô ngủ chung giường với danh nghĩa bạn bè. Tôi sẽ mãi mãi không quên ân huệ mà Khun Blue đã dành cho tôi hôm nay. Tôi không hiểu Khun Ueyo đang nói gì cả. Nếu không có Khun Blue giúp đỡ, có lẽ tôi đã không còn cơ hội ngồi đây nói chuyện với Khun Blue rồi. Vậy nên lần này, tôi nợ Khun Blue một mạng. Tôi cứu Khun Ueyo không phải để nhận lại điều gì cả. Catherine lập tức quay lại nhìn thẳng vào Ueyo, ánh mắt kiên định. Nàng cảm thấy Ueyo luôn thích tự suy diễn mà không chờ nàng giải thích. Thực tế thì, nàng không cảm thấy mình đã ban tặng điều gì, cũng chưa từng nghĩ đến chuyện nhận lại bất kỳ điều gì từ việc cứu một người quan trọng đối với mình. Vào khoảnh khắc đó, nàng còn chẳng bận tâm đến thân phận hay chuẩn mực, nàng chỉ hành động theo bản năng, làm tất cả những gì có thể. Vậy điều đó có nghĩa là Khun Blue thừa nhận đã thực hiện hô hấp nhân tạo cho tôi. Không có âm thanh đáp lại. Cho nên, từ giờ trở đi, mạng sống của tôi thuộc về Khun Blue. Henry, anh nói những tên cử đi xử lý Catherine đều chết hết rồi sao? Phải, Grace, anh vừa xem tin tức, bọn họ đã bị cảnh sát bắn hạ trong cuộc giao tranh, toàn bộ đều bị tiêu diệt. Chắc chắn là do con áo Ueyo và ông bố cảnh sát của nó ra tay. Vậy bây giờ em định làm gì? Giờ Catherine đang lần nữa chiếm thế thượng phong. Không bao lâu sau, cô ta sẽ hoàn thành chuyến thăm quốc gia cuối cùng và trở về Medellin theo kế hoạch. Nếu chúng ta không giải quyết được cô ta, thì mọi công sức bấy lâu nay sẽ đổ sông đổ biển hết. Henry, bây giờ không phải lúc anh hỏi tôi bước tiếp theo nên làm gì. Nếu ngay từ đầu anh tự mình ra tay thay vì thuê đám sát thủ vô dụng đó, thì Catherine đã không còn trên cõi đời này rồi. Là người của anh thất bại, anh phải chịu trách nhiệm và kết thúc chuyện này. Grace tức giận quát lên, nhìn thế cục ngày càng vượt khỏi kế hoạch khiến cô ta rơi vào thế bị động. Cô ta tuyệt đối không thể để Helena quân cờ quan trọng biết được sự thật, nếu không, người phụ nữ đang hoảng sợ đến mất bình tĩnh kia chắc chắn sẽ làm hỏng bét mọi thứ và để lộ việc cô ta chỉ là một công chúa giả mạo. Anh sẽ nhanh chóng lên đường đến Thái Lan và giải quyết Catherine trước khi cô ta trở về Medellin. Đừng quên, anh phải chọn phương thức không để lại bất kỳ dấu vết nào. Anh đã chuẩn bị sẵn kế hoạch dự phòng rồi. Anh sẽ nhập cảnh vào Thái Lan bằng đường biên giới nước láng giềng để che giấu lịch trình. Như vậy, Catherine sẽ không sớm phát hiện và cũng không có cơ hội trốn thoát lần nữa. Không chỉ Catherine, bây giờ kẻ địch của chúng ta còn có con cảnh sát đó nữa. Giải quyết cả hai bọn chúng thì chuyện này mới có thể kết thúc hoàn hảo theo kế hoạch của chúng ta. Sao tôi lại phải đút cơm cho Khun Ueyo ăn chứ? Bởi vì tôi bị bệnh, tôi chỉ muốn Khun Blue đối xử với tôi đặc biệt một chút thôi mà. Nhưng, Ueyo bị ngạt nước, đâu có bị thương ở đâu khác đâu. Vậy dùng thân phận Phát Pha đút Win ăn cũng được mà. Hay mình quay lại khoảng thời gian của Win và Phát Pha đi. Ueyo cũng không biết sáng nay lấy đâu ra dũng khí để nài nỉ công chúa Catherine chăm sóc cô đặc biệt hơn. Dù bị khiển trách nhẹ nhàng, nhưng chỉ cần có thể được Blue đút cháo cho ăn, cô cũng cảm thấy tất cả đều rất xứng đáng. Bây giờ không còn Win và Phát Pha nữa, vì chúng ta không còn trên đảo, cũng không cần phải dùng tên giả nữa. Vậy thì sau khi tôi xuất viện, chúng ta quay trở lại đảo đi, được không, Khun Blue? Khun Ueyo đừng có đùa về chuyện này nữa. Hòn đảo không còn là nơi an toàn rồi. Tôi chỉ nhớ quãng thời gian chúng ta là Win và Phát Pha thôi. Tôi thì chẳng nhớ gì cả. Thật sao, nhưng với tôi, đó thực sự là khoảng thời gian đẹp nhất. Catherine cố tình không tiếp tục chủ đề này, chỉ lặng lẽ đút cháo cho người hộ vệ đang bị thương vì bảo vệ mình. Dù vết thương của Ueyo chỉ còn lại 10 phần, nhưng thái độ của cô lại như thể bị thương đến 100 phần vậy. Khun Blue có còn nhớ khoảng thời gian chúng ta trên đảo không? Cùng bọn trẻ chơi đùa dưới nước, học đủ thứ từ người dân trên đảo, rồi đêm đó cùng nhau ngắm sao ối, Khun Blue. Cháo nóng, nóng lắm đấy. Lần sau trước khi đút thì phải thổi cho nguội một chút chứ. Tôi chịu khó đút đã là tốt lắm rồi. Nếu Khun Ueyo không hài lòng thì tự mà ăn đi. Đây đã không còn là đút cháo nữa, Catherine chẳng khác nào đang lấy cháo nóng chưa thổi nguội để bịt miệng cô. Nhưng, Ueyo cũng chỉ có thể ngoan ngoãn nhai, còn há miệng như trẻ con, chờ đút muỗng cháo tiếp theo. Lần này, Catherine mới chịu thổi nguội cháo một cách nghiêm túc, rồi mới tiếp tục đút cho cô. Ngon quá. Ueyo cười rạng rỡ, ăn hết muỗng này đến muỗng khác, nhưng cháo còn chưa kịp ăn hết một nửa thì đã bị làm gián đoạn bởi một nhóm khách chưa mời đã đến. Họ là cả gia đình Watinanik, đặc biệt đến thăm Ueyo sau khi biết cô bị thương. Lom, Khun Blue, hai người thế nào rồi? Vẫn an toàn chứ? Tôi và Khun Ueyo đều ổn cả, Khun Rose, cảm ơn vì đã quan tâm, Catherine đáp. Lúc này, toàn bộ thành viên gia đình Watinanik đều đã có mặt, bao gồm Dean, Rose, Nam, Lada và cả Phai, người đang đứng bên cạnh cười rạng rỡ. Rõ ràng hơn ai hết, em ấy là người hiểu rõ tình hình trước mắt, dù gia đình đến thăm vì lo lắng. Nhưng họ cũng vô tình phá vỡ khoảng thời gian riêng tư của Catherine và Ueyo. Khun Dean, Khun Nam, Khun Phai, có ai giúp tôi đút cháo cho Khun Ueyo không? Tôi muốn trò chuyện với Khun Rose và Khun Lada một chút. Nào nào, Lom, để em đút cho chị nha. Ăn nhiều vào để mau lớn nè. Yêu, tránh xa chị ra, Phai, tự chị ăn được. Ueyo lườm Phai một cái, rõ ràng đối phương đang cố tình trêu chọc cô. Nhưng ánh mắt của cô vẫn dõi theo Catherine, nhìn thấy nàng công chúa đi về phía bên kia, ngồi xuống cùng những người bạn mới là Khun Rose và Khun Lada để bắt đầu cuộc trò chuyện.
Trong lòng cô không kìm được mà suy nghĩ, nếu những người này đến muộn một chút, thời gian riêng tư của cô và công chúa đã không bị phá vỡ dễ dàng như vậy rồi. Khôn Blue có chuyện gì muốn bàn với tôi và Lada sao? Catherine nhìn về phía hai người bạn mới quen chính là Khôn Rose và Khôn Lada. Trong khi gia đình của Ueyo vẫn ở lại phòng bệnh để chăm sóc, cuối cùng nàng mới có cơ hội trò chuyện riêng tư với họ trong phòng tiếp khách. Bầu không khí yên tĩnh này rất thích hợp để nàng đặt ra câu hỏi đã khiến mình trăn trở từ lâu. Nhưng, nàng chần chừ mãi không mở lời, chỉ im lặng thật lâu. Thời gian bị kéo dài đến mức Khôn Rose không thể tiếp tục chờ đợi được nữa mà chủ động phá tan sự im lặng này. Nếu là chuyện tôi có thể giúp, tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức. Tôi muốn biết, trong mắt Khôn Rose và Khôn Lada, tình yêu là gì? Tipperfa quay đầu nhìn John Lada, có vẻ ngạc nhiên, nhưng vẫn là người đầu tiên trả lời câu hỏi của công chúa Catherine. Dù không hoàn toàn hiểu rõ dụng ý của công chúa khi hỏi điều này, nhưng vì công chúa muốn biết, cô ấy cũng sẵn lòng chia sẻ không chút do dự về quan điểm của mình đối với tình yêu. Với tôi, tình yêu là có thể ở bên cạnh người khiến chúng ta cảm thấy trọn vẹn. Là người bảo vệ, chăm sóc chúng ta, và chúng ta cũng muốn bảo vệ, chăm sóc họ. Là một loại hạnh phúc giản đơn trong những ngày bình thường, chỉ cần nhìn thấy người ấy, chúng ta liền mỉm cười. Nếu phải nói về tình yêu của tôi dành cho chị Dean, có lẽ tôi có thể kể suốt cả ngày cũng không hết. Nói chung, tình yêu là một thứ vô cùng đặc biệt. Tình yêu, giống như người mà chúng ta mong muốn được gặp nhất mỗi ngày, là người chúng ta mong muốn được ở bên mãi mãi. Còn tôi thì quan điểm khá giống chị Rose, John Lada tiếp lời, nhưng tôi muốn bổ sung một chút, rằng một tình yêu tốt đẹp, một người bạn đời tuyệt vời, sẽ khiến chúng ta yêu bản thân mình nhiều hơn. Đó là người khiến cuộc sống của chúng ta trở nên tốt đẹp hơn so với khi độc thân. Ví dụ như trước đây, tôi từng nghĩ mình đã đủ xuất sắc, có thể sống một mình mà không gặp bất kỳ vấn đề gì. Nhưng kể từ khi gặp chị Nam, tôi mới nhận ra, thực ra tôi không cần phải trở thành người mạnh mẽ nhất thế gian, cũng chẳng cần phải luôn tỏ ra kiên cường. Đôi khi tôi có thể yếu đuối, có thể khóc, hoặc chỉ đơn giản là tìm một người để tâm sự. Khi tôi quay đầu lại, chị Nam vẫn luôn ở đó ủng hộ tôi, đồng hành cùng tôi. Cảm giác an tâm ấy, chính là tình yêu đích thực. Không có âm thanh đáp lại. Xin lỗi, Khôn Blue, có lẽ tôi và Lada đã nói hơi nhiều. Người chỉ hỏi một câu đơn giản, mà chúng tôi lại trả lời dài dòng như vậy. Không sao đâu, Khôn Rose, Khôn Lada, hai người có thể kể thêm không? Tôi muốn nghe nhiều hơn về những câu chuyện tình yêu. Lần này, đến lượt cho Lada quay sang nhìn Tipperfa, ánh mắt đầy vẻ bối rối. Lẽ nào công chúa Catherine muốn họ tạm thời đóng vai là những người dẫn chương trình về chủ đề tình yêu để giải đáp những thắc mắc của nàng sao? Nhưng, cho Lada không dám hỏi quá nhiều. Dù cô ấy rất tò mò về mối quan hệ của Khôn Blue và Khôn Lom, nhưng để trực tiếp hỏi một vị công chúa cao quý về chuyện tình cảm của nàng như vậy, cô ấy vẫn chưa đủ can đảm. Chúng ta đang đi đâu vậy? Đến một khu nghỉ dưỡng ở Khao Yai, Ueyo trả lời. Sau những rắc rối xảy ra trên hòn đảo tư nhân của Aizima, cô và công chúa Catherine buộc phải nhanh chóng rời khỏi tỉnh Surat Thani càng sớm càng tốt. Sau 2-3 ngày hồi phục khỏi chấn thương, cô vừa xuất viện đã có cơ hội nghỉ một đêm tại nhà cô em gái của mình. Rồi rạng sáng hôm sau lập tức lên đường tiếp tục cuộc hành trình. Có thể nói, bây giờ cô gần như cùng với công chúa Catherine du lịch khắp các vùng của Thái Lan. Từ lần đầu tiên gặp nhau tại Bangkok ở miền Trung, đến tận miền Bắc ở Sengzai, sau đó sang miền Tây đến Prasokhirikan, rồi đến Surat Thani ở miền Nam. Và giờ đây, họ đang hướng về tỉnh Nakhon Ratchasima ở miền Đông Bắc, một nơi mà họ chưa từng đặt chân đến. Ở đó còn có người thân của Khôn Ueyo không? Không còn ai nữa, nhưng nơi chúng ta sẽ đến là khu nghỉ dưỡng riêng của một người họ hàng nhà mẹ tôi, nằm sâu trong rừng, gần một con suối. Khu vực đó là vùng cấm, rất hẻo lánh và yên tĩnh, gần một khu nghỉ dưỡng vắng vẻ, nên cũng khá an toàn. Nhà trong rừng sao? Nhưng Khôn Blue đừng lo, nơi đó sẽ không gian khổ như trên đảo đâu. Tôi không sợ gian khổ. Vâng, Khôn Blue mà tôi biết là người kiên cường nhất. Catherine không đáp lại Ueyo, người đang tập trung lái xe, mắt cô ấy dán chặt vào con đường, đưa họ đến địa điểm tiếp theo. Vì Catherine đã từng nói với Ueyo rằng, nàng tin tưởng cô ấy, và niềm tin đó khiến nàng không lo lắng về những khó khăn trên khắp Thái Lan, miễn là đảm bảo an toàn. Nàng cũng tin những gì Đại tướng Watit đã nói, rằng tình hình hiện tại vẫn cần phải cảnh giác. Mặc dù họ đã thành công trong việc bắt giữ những kẻ truy sát, nhưng nàng biết Grace, Henry, và thậm chí cả cô công chúa giả mạo kia vẫn chưa dừng lại. Miễn là chưa loại bỏ được cái gai này, họ vẫn sẽ không thể yên giấc, vì sợ rằng sự thật sẽ bị phơi bày. Đến nơi rồi. Đây là ngôi nhà trong rừng mà Ueyo nói sao? Đúng vậy, nhưng còn một đoạn đường nhỏ nữa, khoảng 1 cây số, vì nhà nằm sâu trong rừng, không thể lái xe vào. Ueyo giải thích, sau một quãng đường dài, họ cũng gần đến đích, chỉ còn một đoạn đường đi bộ nữa thôi. Ngoài ra, họ còn phải mang theo 2 chiếc ba lô, trong khi một số vật dụng đã được chuyển trước đến ngôi nhà. Khôn Blue có đi được không? Không vấn đề gì, tôi không yếu đến vậy đâu. Catherine trả lời với giọng điệu chắc chắn, đưa tay ra ý bảo Ueyo dẫn đường. Dù trước đó nàng đã cùng Ueyo trải qua nhiều lần trốn thoát, nhưng khả năng sinh tồn và nhớ đường của nàng không thể sánh bằng Ueyo. Cẩn thận đừng để bị vấp nhé, đường ở đây khá là gồ ghề đó. Tôi biết rồi, sẽ cẩn thận mà.
Khun Blue có thể đưa tay cho tôi không? Khun Ueyo, chỉ để tôi yên tâm hơn, như là để bảo vệ Khun Blue thôi. Ueyo sau đó nhìn thấy bàn tay mềm mại của công chúa đặt vào lòng bàn tay mình, khiến cô cảm thấy lòng nhẹ nhõm và vui mừng khôn xiết. Dù ban đầu Catherine có vẻ do dự, nhưng cuối cùng nàng vẫn chấp nhận sự bảo vệ của Ueyo, để Ueyo nắm tay mình. Hai người đi cạnh nhau, tay nắm chặt tay, khiến con đường tưởng chừng khó khăn bỗng trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Thấy không, từ đây đã nhìn thấy ngôi nhà rồi, không còn xa nữa. Con đường này phức tạp và xa hơn tôi tưởng đó. Đây là để đảm bảo an toàn cho Khun Blue. Nếu chúng ta chọn một nơi dễ tìm, thì nguy hiểm sẽ càng lớn. Ở đây, không chỉ những kẻ xấu, mà ngay cả tôi cũng có thể lạc đường vì tôi đã không còn nhớ đường trở lại rồi. Có tôi ở đây, Khun Blue đừng sợ. Catherine nhìn Ueyo, người đang nói với nàng đầy vẻ tự tin. Mọi thứ về Ueyo, từ biểu cảm, giọng nói cho đến hành động, đều khiến nàng cảm thấy an tâm và ấm áp chưa từng có. Gần đây, đặc biệt là những ngày này, nàng luôn có cảm giác rất lạ, một cảm giác mà nàng chưa bao giờ cảm thấy trước đây. Và cảm giác đó thật sự rất giống với những gì Khun Rose và Khun Lada mô tả cho câu hỏi mà trước đây nàng từng hỏi họ vì sự tò mò. Nhưng, là một công chúa ngồi trên ngai vàng, đó là một điều vô cùng xa lạ. Khun Blue, dây giày của Khun Blue bị tuột rồi. Khi nào vậy, tôi không để ý. Để tôi giúp Khun Blue buộc lại, không thì sẽ vấp ngã mất. Không cần đâu, Khun Ueyo, tôi tự làm được mà. Cứ để tôi làm, đây là trách nhiệm của tôi. Ueyo đặt ba lô xuống đất rồi khuỵu gối xuống, cẩn thận buộc lại dây giày cho công chúa cao quý của mình, rồi cũng buộc chặt dây giày bên kia cho nàng để đảm bảo an toàn hơn trong cuộc hành trình tiếp theo trong rừng. Khi trái tim ấm lên vì sự quan tâm của ai đó, và đập mạnh mẽ hơn vì hành động của người ấy, liệu đó có phải là dấu hiệu cho thấy nàng đang tiến gần đến một từ mà trước đây bản thân chưa bao giờ hiểu? Khi nhớ lại những khoảnh khắc nàng từng muốn ở bên Ueyo mãi mãi, hay những ngày vui vẻ trên đảo, liệu đó có phải là dấu hiệu cho thấy trái tim nàng đã bắt đầu rung động? Mặc dù những lời nói của Bo từ hôm đó vẫn vang vọng trong tâm trí nàng, nhưng Catherine vẫn thiếu can đảm để trực tiếp hỏi đối phương, cho đến khi gần như quá muộn, nếu không phải Ueyo hồi phục và vẫn ở bên cạnh nàng có lẽ sẽ không bao giờ hỏi được. Nàng rơi nước mắt, cầu xin Ueyo trở lại. Cảm xúc mất kiểm soát khiến nàng quên mất phong thái của một vị công chúa hoàng gia, nàng sợ hãi việc mất đi ai đó, điều mà không một ai có thể cứu vãn. Vậy thì sau tất cả những điều này, có nghĩa là, Ueyo là người quan trọng trong cuộc đời nàng. Khun Ueyo, tôi có một câu hỏi. Khun Ueyo phải hứa với tôi, không được nói dối tôi. Được rồi, tôi sẽ không nói dối. Nói đi, Khun Blue muốn biết gì, mà có vẻ nghiêm trọng nhỉ, phải hỏi ngay bây giờ sao, hay là đợi đến nhà rồi? Khun Bo từng nói với tôi, người Khun Ueyo yêu thích là tôi. Nhưng nếu không nghe thấy từ chính miệng Khun Ueyo, tôi sẽ không bao giờ tin. Cánh tay mạnh mẽ có thể dễ dàng khuân vác hành lý hoặc thậm chí cõng công chúa cao quý ấy giờ đây bỗng dưng trở nên yếu ớt. Ueyo không hiểu lý do vì sao, nhưng trong khoảnh khắc này, cô cảm thấy tay chân mình như mất hết sức lực, ba lô trên tay cũng rơi xuống đất. Với câu hỏi tưởng chừng đơn giản nhưng sắc bén ấy, lý trí và trái tim Ueyo dường như rơi xuống một vực sâu, để lại một cảm xúc khó tả trong sự choáng váng và hỗn loạn. Khun Ueyo nghĩ gì về tôi? Sau đó, bầu không khí im lặng bao trùm. Không ai nói với ai câu nào.